That means. Cho nên khi chúng ta xoay cái cuốn ống nó rộng này. Okay. So you can see the screw has got these holes here. Chúng ta đưa cái chìa khóa vào trong cái lỗ của ống. So from the this is the direction of the arrow. Chúng ta thấy có một cái mũi tên nó chỉ cái chiều mà xoay. Put the key here and then turn the screw right here. And take out the key in the same direction. Chúng ta rút ra. Okay, so when you are actually, when I get it close, but probably I can zoom in more. I can zoom in more. Đây sẽ giúp cho anh chị thấy rõ hơn. I can zoom in more and focus. Yeah. Okay, so here you put the key into this hole. Chúng ta ở đây chúng ta đặt cái chìa khóa, tức là cái cọng thép trong dưới cái lỗ người ta gọi là cái key, cái chìa khóa. Yeah, and turn it this way. And take it out in the same way. Khi chúng ta xoay như vậy thì theo hướng mũi tên nó sẽ mở rộng ra. So this part will move on this side. This will move on this side. Bên trái thì nó đi ra phía bên trái tên, còn bên phải ra phía bên phải tên. And how do you know the expansion is taking place? The good indicator is that the distance between these two halves will keep on increasing. Cho nên khi mình quay liên tục như vậy nhiều lần sau thì hai cái phần này nó tiếp tục nó di chuyển, nó rời, nó xa nhau, nó mở rộng ra. So completed before expansion, this acrylic plate is still here. This acrylic plate is still here, and very small distance here, and the width of these holes. And as you keep on expanding, the distance between these two plates will keep on increasing. Và khi mà chúng ta lúc ban đầu á, thì hai nửa này á, nó gần như sát nhau, nó có một cái khe rất là hẹp giữa hai cái bản hình nhựa này. Nhưng mà khi chúng ta cho quay thì ngày càng rộng ra như bây giờ chúng ta thấy. Okay, now say for example, I'll ask you a question. Suppose you want to bring about the labial movement of maxillary, central and lateral sides. Okay, you want to bring about labial movement of maxillary, central and lateral sides on either side. So, and if you want to do it with the screw, how do you position it? Bây giờ đó, nếu như các chị muốn đẩy các răng cửa ở đây ra trước, thì các chị sẽ cắt cái bạn này như thế nào và anh chị lắp mọc như thế nào? To put it horizontal. To cut it horizontal. So probably you will cut it from here like this and here, and on this side, and you put the screw, rotate it this way, so that you will have to move the screw on this side, this way, so that. Okay, so that's the, so you can put it the way you want it. Chúng ta có thể đặt nó theo cái cách mà chúng ta muốn. Now say for example, I have to say move only little different. Okay, that's how the appliance is, and I have cut the plate here, cut the plate here, and put the screw. When we are turning the screw, this part will move on this direction. Okay. Cho nên ở đây thầy chỉ muốn gì hai cái răng này thôi, vì cái răng 6 với răng thì mình cắt như thế này, và khi quay có này. This will move on. Lấy cái này làm theo. Yes. This will move in this direction, and đó là cái vụ tháo lắp, mà tháo lắp thì luôn luôn phải lấy rộng chậm cái gì, không thể nói nhanh được. Tháo lắp là chậm thì nó không có tính cách. So the teeth which are placed here and here will move on to the local side. Cho nên các cái răng nào mà nó nằm tựa vào hai cái phần nhựa ra cắt này nó sẽ chuyển ra.
And what happens to the teeth on the other side? Điều gì xảy ra với các răng ở phía bên kia là răng này nó sao? Nó có bị They will burn, but little because we are taking support from the larger area. Okay, our number of teeth is more, but the movement will be minimal because you are taking anchorage from the remaining teeth to move just two teeth. Cho nên á thì chúng ta là có cái lực phản lực ở đây nó trải rộng hết tất cả những răng, cho nên các răng bên này nó cũng có thể nó bị đi, nhưng mà mức độ đi nó rất ít, chủ yếu là phía răng kia nó bị đi. Right, so that's the whole thing. Now, if I told you the protocol that you actually ask the patient to turn twice a week. That means one on Thursday, other one on Sunday. And the patient is wearing it. Cho nên cái này á, thì là bệnh nhân họ quay giùm mình, bệnh nhân hoặc là nếu người đứa nhỏ thì nhờ cha mẹ bệnh nhân quay 2 lần một tuần, tức là thầy cũng hay quy định ở phòng hạ thầy là thứ năm và chủ nhật. So how do you know the expansion is taking place? How do you know that the expansion is taking place? Làm thế nào chúng ta biết được là răng nó có được tới hay không? Làm thế nào chúng ta biết được là cái răng nó nới? Chúng ta nhìn vào răng. Chúng ta biết được là sự nới đã diễn ra. How do you know whether expansion is taking place or not expansion taking place? Cho nên có cái sự nới rộng nó đang diễn ra hay không mà ta biết được. Cái khe cái bộ á, hai khe ở đâu? Yeah, I think everybody is hungry. And so nhưng mà anh chị Nam nói là nhìn vào cái khe, nhưng mà khe là khe ở đâu? Gì? Cái răng này. And the distance between the two parts Will increase. will increase. Okay. Now, if the distance is increasing, and suppose you patient is turning the screw and patient doesn't wear the appliance, what will happen? Nhưng mà biết đâu á, bệnh nhân cứ quay mà không bỏ luôn thì sao? So the patient. Nó đánh tới nó đưa cho mình không thấy cái cụm rộng ra, nhưng mà nó đâu có chịu đeo, nó cứ ngày thứ tháng nó cứ quay ra, mà không đeo rồi. Chúng ta phải làm sao chúng ta biết? So there's many times you keep on wearing the screw, but the use is not regular. Use is not regular. Thì nó quay, rồi nó có bỏ ra trong miệng, nhưng mà sự đeo nó không có đều đặn, nó không có đeo được như vậy. Will the appliance fit well? Will the appliance fit well? Cho nên cái cụ có fit sát tốt không? Cho nên mình phải đem cái đó mình coi được cái cụ có fit tốt không? Nếu như mà nó được quay bao nhiêu nó quay mà bỏ luôn mà nó không có tất cơ đó là đâu có đẹp. So patient will complain that appliance is not fitting. But patient will say that I'm wearing the appliance, but actually the wear is not optimal. Alright? So appliance. So sometimes then you have to explain to the patient the importance of use all the time, except while eating and brushing. And if there is such a situation happens, you can unturn the screw. Turn the screw reverse direction till the time it fits well, and ask the patient to wear it. Cho nên các trường hợp khi bệnh nhân tới đeo vào không được, nó quay ở ngoài miệng nhưng mà nó không có đeo được, cho nên mình lắp trong miệng nó không có vừa. Lúc đó mình phải quay ngược lại, mình cứ quay ngược lại đến khi nào mình lắp cho nó vừa. Và đó là cái tình trạng mà khởi động lại yêu cầu bệnh nhân đeo đều và quay tiếp. Và thầy nói phải giải thích cho họ cho bệnh nhân cái tầm quan trọng của việc mà mình đeo đều đặn. Okay. And one question. This doctor in this table here, when you give out the guideline to you the suspension according to stage, when he have a problem with the we need to do suspension, at what age we
what type of like? Age is. Let me translate the question. Các bác sĩ và một đây hỏi thăm nghĩa là ở từng lứa tuổi á, sự nới rộng nên được làm với những dụng cụ nào? Thầy có thể cho một cái chỉ dẫn, một cái guideline là tuổi nào thì nới bằng cái này, tuổi nào thì nới bằng cái này, để cho nó có một cái dụng cụ nó phù hợp với tuổi. Okay. Age factor in expansion. Yeah. So it depends upon what kind of expansion you want to do. Yeah. Okay. Nó tùy thuộc vào loại nới rộng mà mình muốn có nữa. So in growing patients, if the patient is in mixed division stage, and you want to bring about the expansion, definitely we can move the teeth, as well as you can do the orthopedic expansion. Both orthodontic and orthopedic expansion is possible. As the age advances, there is the suture between the right and left parts of the maxilla gets mid-palatal suture gets fused. Okay, when the suture is fused, we cannot do the RME, rapid palatal expansion. We can only do the dental expansion. Dạ, thì cái này nó sẽ thuộc vào cái loại và cái sự nới rộng. Nếu bệnh nhân ở bộ răng hỗn hợp thì khi chị dùng cái cụ nới rộng là các chị có được cái sự mà nới rộng trên răng, đồng thời là vẫn có được cái sự nới rộng trên xương. Nhưng mà khi bệnh nhân lớn rồi, cái sự mà gắn kết, sự đan xen giữa hai cái đường khớp nó đan xen cái đường khớp nó rất là chặt, cho nên lúc đó mình dùng cái lực để nới rộng, mình không có hút được cái đường khớp giữa một cái, còn bộ lực nó chuyển vào đây và nó nới rộng ra. Okay, so that's what. So once the orthopedic expansion is done where the mid-palatal suture is patent. Yeah. Khi mà mình dùng cái nới rộng mà có nới rộng xương á, thì một cái dấu hiệu để chúng ta biết là cái sự nới rộng nó đang diễn ra là đường giữa ngày càng hở ra, các răng cửa đường giữa nó hở ra. Khi mình dùng cái chế độ mà nới rộng nhanh như vậy là so and if the same patient suppose comes after the growth is complete, that means when the suture is fused, then we can do the rapid expansion, but it will be surgically assisted, where you can use the same appliance, but you have to split the sutures surgically, and then you can bring about the expansion. Yeah. Thì khi mà bệnh nhân lớn tuổi rồi mà đến thì nó đang xen với nhau rồi mà mình vẫn muốn nới rộng thì mình nới rộng theo các phương tiện mình phải có cái sự hỗ trợ của phẫu thuật. Mình sẽ làm cái nới rộng với sự trợ giúp của phẫu thuật, dùng phẫu thuật để cắt đi các cái đường khớp rồi mình để cái bộ vô đi quanh thì nó mới ra được. Right. So that's about the expansion of the screw, and then we have the another which is called as high rack screw. I will talk Đây about. là chúng ta nói là cái dòng vừa rồi là dòng cái cụ tháo lắp. Thầy có khai triển ra là gắn cái kiểu nào thì gắn có nhiều kiểu khác nhau. Kinh điển là gắn ngay giữa sắp đây nữa. Nhưng mà bây giờ chúng ta qua là cái cụ mà nới rộng cố định thì chúng ta có cái cụ đây là cái cụ hai rack. So the high rack screw, and I talk about rapid rack expansion. It could be a bonded one, which is like an acrylic block, or it could be banded one. The banded one, you have the molar band, and we solder this to the molar band. Yeah. Thì ở đây thì chúng ta có cái cụ, chúng ta có thể dùng cái khâu, có những cái khâu, chúng ta có khâu, có thể hàng cái khâu đó vào, hoặc là chúng ta có cái cụ này như thế này. So you don't think about this component. This component is an additional component, but in the only expansion, we don't have to have these components here. Yeah, chúng ta thấy ở đây, we use this for like we don't incorporate these components here, Yeah. so they should not think about these components for Yeah. expansion. Cho nên thầy nói là cái cụ của thầy thích dùng không có cái phần này, cho nên thôi thì đừng có thắc mắc cái phần này, vì đây là cái. Okay, so now here the screw is little sturdy. Yeah. The sturdy screw,
the range of expansion is more because this screw is usually used for more expansion in order to split the midbelt. Cái con ốc phán rồng này á, nó được chế tạo với mục đích nó tách cái đường thới bọc giữa ra, cho nên cái mức độ mà nới của nó cũng rất là nhiều. Tức là khi mà nó quay hết cỡ thì cái quãng đường mà nó nới rất là nhiều. Đây cái cụ này là cái cụ mà chủ yếu để muốn chỉnh xương mà nắn xương và cái biên độ hoạt động nó rộng. Yeah. Then once you turn the screw, since one of the requirements is that for the skeletal expansion or orthopedic expansion, that the appliance has to be rigid enough. Yeah. Chúng ta một nguyên tắc nếu chúng ta muốn nới rộng một cơ thì cái cụ phải cứng chắc mới nới rộng một cơ mà nới xương thì tách được cái biên độ cái ra cái cụ phải cứng chắc. And the force levels are high. Và cái mức độ lực là phải cao. Cường độ lực mà đạt vào đến nới xương là cường độ lực. So how do you generate high forces here? That means do more expansion. Dạ, làm thế nào để có lực lớn? Không có lực lớn thì cái cột nhiều hơn thì nó có lực lớn. So that's why it's a rapid expansion. Đó là cái điểm mà tôi sẽ nói chuyện. So usually in literature I found people using turning very fast, but when I ask the patient to give one turn, also patient feels very heavy and there is a pain. Usually morning one turn and evening one turn. One turn, what I mean by one turn is 1/4 turn. You give quarter turn in the morning, quarter turn in the evening. That's the maximum that I do in my practice because it's not really comfortable for the patient. Yeah. Thì nếu mà cái độ nới rộng nhanh là các chị sẽ quay là buổi sáng vòng một vòng đây là 1/4 vòng, 1/4 vòng là từ 0,25, buổi sáng 1/4 vòng là gấp 4 ly, chiều 1/4 vòng là gấp 4 ly nữa, cho nên chúng ta sẽ có gì là nửa ly một ngày. Nhưng mà khi chúng ta làm như vậy bệnh nhân họ sẽ đau bởi vì cái lực nó hơi quá lớn của bệnh nhân. And usually in other experiments we give only quarter turn twice a week. Yeah. Okay. On here maybe 2 turns per day or even 1 turn per day. That 1 turn means 1/4 turn per day. So that means every 2 days we complete 1 complete turn. That means every 2 days we have 1 millimeter expansion. Yeah. Okay. So or if you are just giving 1/4 turn per day, that means every 4 days 1 millimeter of turn. Yeah. Cho nên á, nếu chúng ta quay cái chế độ ngày quay 2 lần, sáng lần, chiều lần, và như vậy là mình mỗi ngày mình đi được nửa ly, thì 2 ngày á là mình đi được 1 ly, với tốc độ rất là nhanh. Còn á, nếu chúng ta muốn giảm chút nữa thì chúng ta quay 1 ngày lần thôi, thì mình phải có 4 ngày mình mới đi được ly. 4 ngày mới đi được ly là cũng rất là nhanh rồi. 4 ngày là cho nên tuần là được 2 ly, 7 ngày là đi làm 8 ngày là được 2 ly. So even if there is 1/4 turn per day, okay, we should be able to achieve say maybe 7 millimeter of expansion in a month. Yeah. Nếu chúng ta cứ mỗi ngày mà chúng ta quay một vòng thì chúng ta sẽ đạt được khoảng 6-7 ly trong vòng 1 tháng. Mỗi ngày quay một vòng thì là được là 1/4 ly. Tháng á, 30 ngày, mỗi ngày 1/4 ly thì 30 chia 4 là được 7 ly mấy. Okay, and since this is rapid way of doing it, after the completing the expansion, you take a composite or the acrylic, mouth acrylic, put it onto the screw, okay, and then cure the composite, and it is sealed so that there is no movement of the screw under pressure. Once it is screwed, leave it there for 3 months. Yeah. Cho nên sau khi chúng ta nới rộng nhanh rồi thì con ốc nó sẽ hở và có con bướm nó chạy ngược lại, cũng như con ốc đó, khi nó càng rộng ra là càng yếu, vì ốc nó nói thế nào mình không có chắc. Cho nên sau khi nới rộng ra mình không muốn nó quay ngược lại, là mình muốn giữ nó như cái tụi như này nhỏ, không có xích lỏng thì nhỏ luôn, chứ để cho nó cái kiến cái này nó không có khả năng
Is it interesting? Dạ có thú vị không anh chị? Yes or no? Yeah. Yes or no? Yeah. So are there any queries about this? Are there Có any cái câu queries? hỏi gì về cái này không ạ? Như vậy là đây là một dạng cái câu hỏi rồi. This is, do you have a fan? No fan. There is no bad. This is the Đây là cái cụ nó rộng mọi giá. Cái cụ nó rộng mọi giá là một con các chị lấy dấu có cái đó là cho trùm nhựa đấy. Khi nào but when we use the body and when we use the back. bad. Yeah. So Khi usually, nào thì chúng ta dùng cái cụ giác yeah. và khi nào cái cụ khâu, cái cụ nó rộng cũng là nó rộng nhanh hết. So when we have this kind of appliance, suppose we can increase a little bit. So and focus. Yeah. So this appliance, which is like this, and if you take section, that means this it's a posterior block. Okay, it's a cemented one. This is going to be cemented onto the upper jaw. Okay, so every time patient is closing, we have to make sure that the all posterior teeth evenly contact the block. So if patient is closing all the time, so there is a restraining effect on the eruption of the posterior teeth. So whenever we want a good control on the vertical, this is the best choice of lens. Yeah. Khi mình có cái lớp nhựa này, nó che giữa hai mặt nhai, nó có cái tác động là hướng ra cái này. Cho nên nếu như mình có một cái ca mà mình có cái tứ trọng nó là người nhân góc cao mà mình không muốn á cái góc nó nổi nữa, thì cái khí cụ mà bằng nhựa da không cần câu chúng ta lấy dấu thì họ sẽ làm cái nhựa nó phủ hết cái này, thì nó rất là có thể mình tận dụng cái khối cắn, tức là cái lớp nhựa mà nó chen giữa cái mặt nhai của răng tây với hai cái hàm răng đối diện, nó sẽ tạo ra dưới tác động của cơ mình, nó tạo ra cái hiệu quả hoặc là cái hiệu quả không cho răng mọc tiếp nữa, không cho trôi. Đó, cho nên trong trường hợp mình muốn kiểm soát thì mình có thể tìm mà cộng với vấn đề cần nới rộng về chiều ngang thì mình sẽ dùng cái loại body IME như là chúng ta tại đang thấy chúng ta. So on the banded ones, we do not have vertical control. Và trong cái loại mà gắn khâu, chúng ta gắn khâu bằng 6, có thể gắn thêm khâu bằng 4. Chúng ta đặt cái khí cụ nới rộng hàng vô thì mình chỉ nới thôi, chứ mình không kiểm soát được. Anh chị ạ, nếu chị muốn có kiểm soát được thì các chị là dùng khí cụ dán, nhưng mà chị không cần kiểm soát được thì là mà không được chêm vô để chứ, có trường hợp không được chêm vô mà ngắn rồi chêm vô chi nữa thì chêm vô nó cắn lại, nó càng khi rút cái cụ nó càng ngắn sao thì mình không có mình dùng cái cụ gắn không. Các gì nói được chưa? Đó, như vậy là thầy vẫn vừa cho chúng ta xem là đầu tiên là cái cụ tháo lóc và ốc nới rộng thường. Bây giờ là cái khí cụ cố định với ốc nới rộng cứng chắc để nới rộng nhanh, mà cái loại này là you have the higher, you have the higher here. Hyrax, this is Hyrax. No, the body, the bandit. Banded we don't have. Yeah. No, we don't have. We don't have banded. Okay, the difference, like we instead of this acrylic, the difference is that there is a band here, there is a band here. Dạ. Cái loại cái cụ mà khâu á thì thay vì đây là nhựa thì sẽ có khâu ở đây, có khâu ở đây, có khâu ở đây. Yeah. Dạ, và mình phải gắn. That's the only difference. Yeah. Dạ, từ khác biệt duy nhất là như vậy. Okay. Is it clear? Dạ. Okay. Should we break for lunch? Dạ, như vậy á thì là thầy còn có những cái bài quá clip nữa, cho nên quá clip của bây giờ That's a different. cho nên hôm nay là giới thiệu cho chị hai loại khí cụ nới rộng, ốc nới rộng, loại tháo đất và loại có nhựa và loại có không. Đúng rồi, chắc chắn rồi. And for the bandit IME, her question would be to separate, put the separator. Yeah, of course, yes.
thì mình phải đặt xuống tất kẻ, xong cái rồi mình mới thử khâu, thử khâu xong các anh chị mới lấy dấu. Mà khi thử khâu nên cái khâu ở rộng một chút, vì các cái răng á không thể nào song song, mà các anh chị bỏ cái khâu vô, bỏ mình vô thì nó đi theo hướng này được, cái hướng nó không cùng hướng, cho nên phải cho cái khâu nó hơi rộng một số, gắn vô lấy dấu. Khi lấy dấu xong á thì mình lấy dấu ra, khâu không đi theo được đâu, thì mình phải rút cái khâu ra, mình bỏ vô đúng ở đó, rồi đổ mẫu xong thì trên mẫu hàm đó nó có cái khâu, khi mình gỡ dấu ra thì chắc chắn là cái khâu không đi ra ngoài được, vì cao được cái khâu, thì trên đó được kỹ thuật viên họ mới vẽ, họ mới uống các cái ống nó rộng bình thường nó thẳng cái này nè, họ nó dài, họ uống là cắt cả hàng rồi cái họ dài cho mình, thì mình là gì, mình phải cái đó mình phải giữ cái thuốc tất cả đó, tùy theo cái nhanh chậm, thì sau đó mình mới cho xi măng.